Rồi, chia sẻ anh em một hoa chuối chân bể nôm rất đẹp nha anh em. Rồi đo cái vành cho anh em xem ngay chỗ cái chân eo nè. Hai cái luôn. Rồi, đo ngay đó cũng được. Cây hai người khiêng rất là nặng nha. Rồi, vành ngay chỗ đó 70. Cây có 3 chân đế đó nha anh em. Cao 1m35. Bờ ngang luôn anh. Ngang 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 dài cây. Ngang nó khoảng 1 mét. Ngang nó đế rộng nó khoảng 1 mét nha anh em nha. Cây nặng hai người khiêng nha anh em. Đàn tréo rễ rất hay nè, đàn tréo rễ rất hay nha anh em. À, cây nè, để rễ nó đàn nhau rất đẹp. Cao 1m35 và hành thân một cốt ngày nay là 70 nha anh em. Rất là hay. Cái rễ này nó có lũa sơ tí như này nha anh em nha. Rồi, anh em nào thiện chí thì giao lưu. Rồi, chào anh em nha.